Ngày mùng 9 tháng 9, cô tôi nhặt được một ấm trà vàng. Thoạt nhìn tôi liền cảm thấy ấm trà này rất lạ. Cũng không phải vàng thật. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi liền khuyên cô đừng nhặt đồ bừa bãi. Mau vứt đi, cô lại cố chấp cho rằng đây là bảo bối. Ấm trà này đẹp quá, sao lại vứt đi? Mua một cái mới cũng phải tốn rất nhiều tiền. Trong lúc bất lực, tôi đành phải lợi dụng lúc cô tôi không chú ý để lén vứt đi. Mặc dù sau đó cô tôi chỉ trách tôi vài câu, nhưng cô cũng không đi nói quá nhiều. Nhưng cho đến khi anh ta nghe nói người quản lý nhà ở, sau khi tìm thấy bình trà này, nhanh chóng giàu lên. Cả nhà cô tôi tức giận. Họ đến nhà tôi và đổ lỗi cho tôi vì đã vứt bỏ kho báu của họ, muốn tôi bồi thường 10 triệu. Nhà tôi tức đến mức lao vào đánh nhau cùng họ. Bố tôi bị đánh và ngất xỉu trên ghế sofa. Tôi cũng bị cô tôi tát vài cái. Tôi cũng giải thích lý do tại sao tôi lại bỏ ấm trà đấy đi. Bởi vì hoa văn kỳ lạ trên nắp ấm trà của anh ấy rõ ràng là đồ trang trí cửa dùng để chôn cất trong thời cổ đại. Biểu tượng giống quan tài chắc chắn không phải là một điều tốt. Sử dụng nó sẽ gặp chuyện không may. Cô ấy không tin. Sau đó cô Trượng cũng đến nói, mày cũng chỉ là cô gái nhỏ chưa từng thấy thế giới bên ngoài. Biết cái gì? Cô vẫn tiếp tục mắng tôi. Nếu không phải cháu vứt cái bình trà vàng đi. Bây giờ chúng tôi đã ở trong biệt thự lớn rồi, sống những ngày tốt rồi. Họ càng nói càng tức giận, quyết định ra tay với chúng tôi. Cô trói tay chân tôi. Chú tôi đổ xăng vào nhà tôi. Sau đó, họ đến cửa nhà tôi, bỏ lại bật lửa. Cứ như vậy, tôi và cha tôi chỉ còn sót lại trong đám cháy đó. Khi tôi mở mắt lần nữa, trở lại ngày mùng 9 tháng 9, ngày cô tôi nhận được bình trà, tôi lập tức nhận ra mình đã sống lại. Xem ấm trà này đẹp làm sao. Tôi định dùng nó để pha trà. Cô tôi cười ha hả cầm bình trà vàng đến nhà tôi khoe khoang. Nhìn khuôn mặt tươi cười của cô ấy, hình ảnh cả nhà chết thảm đột nhiên hiện lên trong đầu tôi. Tim tôi đau nhói. Tôi đè nén tâm tình của mình. Mặc dù không phải là vàng thật, nhưng Hoàng Sán Sán nhìn thứ đồ này rất thích thú. Cô vừa nói vừa đột nhiên dừng lại một chút, sau đó nhìn tôi một cách kỳ lạ. Ma Hoa, lần này đừng có vứt cái bình trà vàng của ta nữa. Bố tôi nhìn tôi đầy vẻ nghi hoặc, không hiểu cô tôi đang nói gì. Và tôi đã rất ngạc nhiên. Hóa ra không chỉ có tôi trở lại ngày mùng 9 tháng 9, cô tôi cũng về rồi. Câu nói này của bà ta rõ ràng là đang thử tôi. Nhận ra điều này, tôi lập tức phản ánh đến cô nói gì vậy? Tại sao cháu lại ném ấm trà của cô? Cô tôi vẫn cảnh giác nhìn chằm chằm vào tôi, nhưng tôi không muốn bà ấy biết tôi cũng trùng sinh rồi. Chỉ có thể chọn chờ xem tình hình, để ngăn bà ta phát hiện ra sự bất thường của tôi. Tôi giả vờ quan tâm, nhưng cháu thực sự nghĩ ấm trà này hơi lạ. Cô ơi, tốt nhất là cô không nên mang về nhà. Tôi chỉ nói một câu, không nói nhiều nữa. Nghe tôi nói như vậy, sắc mặt cô tôi mới dần dần thư giãn. Dường như nghĩ rằng chỉ có một mình bà ta sống lại. Rồi bà ta ôm chặt ấm trà, vui mừng nói một ấm trà có gì phải sợ. Tôi không quan tâm, dù sao cũng không ai muốn cướp đi nó. Bố tôi đứng ngơ ngác thật sự không hiểu. Một bình trà thôi, có gì ồn ào vậy? Cô bảo vệ, các ngươi biết cái gì? Khi các người hiểu thì đã muộn. Các ngươi liền sẽ biết nhà ta còn có nhiều tiền hơn nhà các ngươi. Nói xong, bà ta vui vẻ ôm ấm trà vàng trở về nhà mình. Nhà tôi và dì tôi sống cùng khu phố, bởi vì ông bà tôi chỉ có 2 đứa con. Lúc đó đơn vị của họ chia một lần phúc lợi, đã cho 2 căn hộ trong khu phố này. Sau khi họ chết, 2 căn nhà này do bố và cô tôi thừa kế, mỗi người một cái. Tôi là do bố tôi nuôi lớn. Mẹ tôi mất khi tôi còn rất nhỏ. Bố tôi làm việc nhà nhiều năm. Thêm vào đó, bây giờ tôi là một blogger đánh giá đồ cổ trực tuyến, cũng kiếm được không ít tiền. Chúng tôi đã mua một căn hộ ở thành phố rồi, 2 phòng ngủ mới, đang cải tạo. Mà cô chú vì thích hưởng thụ cuộc sống, lãng phí quá mức, gia cảnh vẫn chưa được cải thiện. Đến nay cả nhà 3 người vẫn chưa có bản lĩnh chuyển ra khỏi khu phố cũ này. Nhưng bà ấy ghen tị vì nhà chúng tôi giàu hơn nhà bà ấy. Gặp nhau đều phớt lờ chúng tôi. Lần này, cuối cùng bà ta có thể trở nên giàu có thông qua ấm trà vàng. Sao lại dễ dàng buông tay? Thực ra tôi gần như không thể không muốn nói với bà ấy cách để có được sự giàu có từ ấm trà vàng này. Chỉ cần hiến tế cho nó, cách làm tổn thương chính mình. Ấm trà đó sẽ kiếm tiền, đồng thời cũng sinh ra xui xẻo nguy hiểm. Tôi lo cho cô tôi. Cuối cùng quyết định với chuyện của ấm trà. Không một lời, giữ im lặng. 1 tuần trôi qua, bố tôi nhận được điện thoại của cô tôi. Bà ta nói muốn mời chúng tôi ăn cơm. Cha tôi đã rất ngạc nhiên. Cô của con thường rất keo kiệt. Hôm nay có chuyện gì vậy? Nhìn ông ấy khỏe mạnh bên cạnh tôi cảm thấy một hạnh phúc khôn tả. Sau tất cả những hình ảnh bất hạnh trước đây của chúng tôi vẫn còn in sâu trong tâm trí tôi giải thích với bố tôi, có lẽ gần đây cô đã kiếm được nhiều tiền hơn. Bố tôi nhìn tôi và đồng ý.
Nếu không làm sao bà ta có thể hào phóng như vậy, mời chúng tôi đến một nhà hàng tốt như vậy. Cô mời chúng tôi đến một nhà hàng hàng đầu. Mức tiêu thụ bình quân đầu người là khoảng 880 nhân dân tệ. Khi chúng tôi bước vào bàn đã đặt trước, phát hiện gia đình cô đã chờ ở đó rồi. Gặp chúng tôi vào phòng. Cô tự hào đưa thực đơn cho bố tôi. Anh trai muốn ăn gì thì gọi món đó. Đừng khách sáo, bố tôi vẫn chưa tỉnh lại. Chú tôi lấy một gói thuốc lá đắt tiền trước mặt bố tôi. Loại thuốc lá này rất tốt, chắc chắn anh cũng chưa nếm thử. Muốn thử không? Cách ông ấy khoe khoang làm cho sắc mặt của cha tôi lập tức trở nên hơi xấu hổ. Cha tôi chỉ lặng lẽ nhìn cô Trượng. Tôi tưởng là xong rồi, không ngờ em họ Huyên Huyên cũng đến. Đưa tôi một cái túi, nói là của một thương hiệu lớn nào đó, giá trị lắm. Tôi nhìn vào một thương hiệu mà tôi chưa từng nghe đến, trong lòng không khỏi cảm thấy buồn cười. Cô gần đây có phải mọi người gặp may mắn gì không? Sao đột nhiên lại hào phóng như vậy? Bà ấy bắt đầu khoe khoang. Tôi nói với hai người nghe, vận khí của tôi thật tốt. Hôm trước nhặt được là một ấm trà may mắn. Có thể hai người không biết, chỉ cần ước một điều ước, nó có thể liên tục mang lại sự giàu có. Muốn bao nhiêu thì có bấy nhiêu. Trong lòng tôi thầm cười, nếu nó đơn giản như bà nói, vậy tại sao bà không dùng số tiền này để mua biệt thự, lái xe sang trọng trở thành người giàu thật sự? Tại sao vẫn còn ở đây? Khoe những điều nhỏ nhặt này khiến chúng tôi xấu hổ khi có tiền và không có tiền. Bố tôi rõ ràng thấy vô lý, thái độ hoài nghi, lắc đầu nói, em gái à, có chuyện gì vậy? Bây giờ là mấy tuổi rồi, vẫn tin vào điều vô lý này. Có lẽ bị người ta lừa. Loại chuyện này không thể tin được. Cô tức giận dậm chân, làm sao có thể là bị lừa? Tiền của em thực sự là do ấm trà vàng mang đến. Chỉ trong vài ngày đã kiếm được hàng chục ngàn. Em họ đến Huyên Huyên cũng đứng lên biện hộ nói, đại bá, bác xem cuộc sống hiện tại của chúng cháu, chẳng lẽ còn không nhìn ra sao? Đừng giải thích quá nhiều với họ. Họ không tin thì thôi. Tôi giả vờ hùa theo, có vẻ như cháu bị mù rồi, không nhận ra đây là một cái ấm chiêu tài. Nghe tôi nói vậy, bố tôi cũng không nói gì cả. Cô tôi thấy bố tôi không phản bác nữa, lập tức lại trở nên đắc ý. Ta biết ngay đây là một ấm chiêu tài mà. Ngay lúc này, tôi vô tình chú ý cô tôi có một vết thương bất thường trên cổ, liền giả vờ tùy ý hỏi, cô à, cái gì trên cổ cô vậy? Người cô đang khoe khoang đột nhiên sững sờ. Cô ấy nhận ra tôi đã nhìn thấy dấu vết, trên mặt hiện lên một tia bất an. Cô Trượng nhìn thấy vậy vội vàng đi nhận lấy. Đó là do ta hôn đây. Tôi không hỏi nữa, bề ngoài chấp nhận lời giải thích của họ. Hãy để họ giữ bí mật. Bữa ăn này trong một bầu không khí tinh tế và khó xử, nhưng tâm trạng tôi lại vô cùng vui vẻ. Thậm chí cố tình đặt một vài món ăn đặc trưng đắt nhất trong nhà hàng, nhìn nỗi đau không thể che giấu trên mặt họ để giữ thể diện, nhưng vẫn miễn cưỡng cười để tôi ăn nhiều hơn một chút. Cuối cùng cũng đến lúc thanh toán. Tổng số tiền lên tới hơn 9.000 nhân dân tệ, trực tiếp kéo mức tiêu thụ bình quân đầu người lên 1.800 nhân dân tệ. Sắc mặt cô tôi trở nên xấu xí hơn. Sau tất cả, số tiền này xem như là bà ta trả lại những đau đớn của chúng tôi. Nhưng việc đổi lại bằng loại chi phí này, với bà ta mà nói, chắc chắn là một nỗi đau da thịt thật sự. Ngày chuyển sang nhà mới, tôi gặp cả nhà dì tôi ở khu phố. Họ trông cao cấp hơn một chút, kiểu như người giàu. Em họ Huyên Huyên cầm một chiếc túi xách, tiến đến trước mặt tôi và cho tôi thấy. Chị họ, không ngờ nhà phải em không? Vừa mua một căn đầy đủ ở đây tuần trước, tầng cao cấp. Hơn nữa tất cả đã được cải tạo xong rồi, có thể chuyển vào trực tiếp. Ha ha, vậy chúng ta sẽ sớm lại là hàng xóm nữa. Tôi liếc nhìn cô tôi, trên mặt bà ấy đều là nụ cười đắc ý. Tôi nhẹ nhàng trả lời em họ, vậy phải thật sự chúc mừng mọi người rồi. Lúc này bạn trai tôi Hứa Khải nhìn Huyên Huyên, mắt sáng lên, em có phải là Huyên Huyên không? Lâu rồi không gặp, thay đổi thật lớn. Mặc dù Huyên Huyên khoe khoang trước mặt tôi không có nhiều cảm giác, nhưng phản ứng của Hứa Khải khiến tôi cảm thấy hơi khó chịu. Hứa Khải không để ý thấy biểu cảm của tôi thay đổi, ánh mắt hắn vẫn dừng lại trên người Huyên Huyên. Huyên Huyên cũng nhận thấy ánh mắt của Hứa Khải. Cô ta chế miệng cười ra vẻ, anh rể thật biết nói chuyện. Em nghe thấy trong lòng rất vui. Trên mặt Hứa Khải hiện lên một tia đỏ tươi ngượng ngùng. Lúc đó mới nhận ra tôi vẫn còn ở bên cạnh. Hắn lén liếc mắt nhìn tôi, nhìn thấy khuôn mặt không vui của tôi, nhanh chóng thu lại ánh mắt. Tôi không nói gì cả. Huyên Huyên hét lên sau lưng tôi, chị họ, khi nào chuyển nhà, chúng ta nhất định phải cùng nhau ăn mừng. Khi tôi nói cô tôi cũng chuyển đến khu phố mới, bố tôi rất ngạc nhiên. Ông ấy biết do tình hình kinh tế của nhà em gái mình,
Ông ấy gần như không thể tin được, làm sao em gái ta có thể đột nhiên chi trả hết các khoản, đã mua một căn hộ lớn. Lúc này Hứa Khải đột nhiên xen vào nói có lẽ nhà họ thật sự gặp may mắn rồi, gặp một cơn gió thần tài. Tôi bất mãn nhìn hắn một cái, nói về ánh mắt quá háo hức của anh ấy đối với Huyên Huyên trước đây. Không nhịn được vỗ vai anh ta một cái. Tôi có chút tức giận hỏi anh ta, anh vừa rồi, mắt nhìn Huyên Huyên sáng quá. Là có ý gì sao? Sắc mặt Hứa Khải thay đổi. Nhanh chóng giải thích làm sao có. Anh chỉ gặp em ấy vài lần. Em ấy sao có thể so với em là đẹp nhất trong lòng anh. Nhìn thấy cách anh ấy bối rối giải thích, sự tức giận của tôi bớt đi một chút. Bố tôi cũng ở bên cạnh nhắc nhở, hai người sắp đính hôn rồi. Đừng cãi nhau vào lúc này. Hứa Khải lập tức trịnh trọng đảm bảo với cha tôi. Chú yên tâm, cả đời cháu chỉ nhận định một người là Ma Hoa là vợ. Bố tôi nghe xong lời anh ấy không nhịn được cười. Vài ngày nữa là ngày chúng tôi làm tiệc tân gia. Chúng tôi đã đặt chỗ ở khách sạn từ sớm. Tuy nhiên, khi chúng tôi đến khách sạn để chuẩn bị đón khách, mới phát hiện cả nhà cô cũng đón khách ở cổng khách sạn. Khi Huyên Huyên nhìn thấy Hứa Khải, dám to gan liếc mắt với anh ta một cái. Hứa Khải trước mắt sáng lên, nhưng rất nhanh lại lộ ra vẻ mặt xấu hổ. Vì bố và cô tôi có họ hàng chung. Ban đầu là người thân mà bố tôi gọi đến, tất cả đều bị cô cướp đi nửa đường. Bữa tiệc chúng tôi đặt ở tầng 2 của khách sạn. Còn gia đình cô tôi thì tổ chức tiệc ở tầng 3. Khi cô tôi nhắc đến bữa tiệc trên tầng 3, những người thân đó đều rất phấn khởi, liền theo họ lên tầng 3. Lý do rất đơn giản. Tiệc trên tầng 2 có giá 1.800 nhân dân tệ mỗi bàn, và trên tầng 3 là 4.800 tệ. Cuối cùng, bố tôi chỉ có 2 người họ hàng xa. Hầu hết người thân đều đến chỗ cô. Lần này bố tôi thực sự rất tức giận. Ông ấy kéo cô qua một bên hỏi, em gái, em đang làm gì vậy? Sao lại cướp khách của anh như vậy? Cô tôi không đồng ý nói anh trai. Anh trai anh nói như vậy không đúng. Những người thân đó đều là của chúng ta. Sao có thể nói em cướp? Lại nói, họ sẵn sàng lên tầng 3 để ăn ngon hơn. Chuyện này có liên quan gì đến em? Ai bảo nhà anh nhỏ nhe như vậy, chỉ mở tiệc trên tầng 2. Điều này làm cha tôi tức giận, ông ấy phát hỏa với cô tôi. Tôi keo kiệt, còn cô luôn đến nhà tôi ăn cơm, bất kể gia đình cô đột nhiên giàu có như thế nào. Làm người như vậy là quá đáng rồi. Cô Trượng vừa ra khỏi thang máy, nghe bố tôi nói, lập tức xông tới trước mặt bố tôi. Làm sao chúng tôi lại thành quá đáng? Bây giờ xã hội này có tiền thì có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Chúng tôi có tiền rồi, chúng tôi muốn tiêu gì thì tiêu. Tôi nhanh chóng đến chỗ bố tôi, lạnh lùng nói với cô. Có chút tiền liền không biết mình là ai nữa. Tiền của các người có sạch không? Cẩn thận cuối cùng xui xẻo như thế nào cũng không biết. Nghe tôi nói vậy, sắc mặt cô tôi bỗng nhiên trở nên vô cùng khó coi. Với biểu cảm của bà ta, tôi nhìn thấy làn da lộ ra trên người bà ta. Trên đó đầy vết sẹo của một chiếc đũa. Rõ ràng là vì tiền, không cần mạng nữa mà. Em họ Huyên Huyên cũng từ trên lầu đi xuống. Chú ý đến sự không hài lòng của cha mẹ cô ấy, Huyên Huyên lập tức chỉ tay vào tôi. Chị họ có phải chị vừa nói gì với bố mẹ tôi không? Mắt tôi lướt qua cổ và cánh tay cô ấy. Thậm chí cả bắp chân cũng nhìn một chút. Cô ấy được bảo dưỡng tốt, không có gì trên da cả. Tôi không quan tâm, tôi nhún vai. Tôi chỉ đang dạy họ cách nói chuyện lịch sự. Sắc mặt Huyên Huyên hơi thay đổi, muốn cãi lại tôi. Nhưng nhìn thấy Hứa Khải phía sau tôi, cô ta lập tức thay đổi vẻ mặt ủy khuất. Chị họ, mẹ tôi cũng là cô của chị. Họ là trưởng bối của chị, sao chị có thể nói chuyện với họ như vậy? Lúc này Hứa Khải đi tới bên cạnh tôi. Anh ta có vẻ bối rối và thất vọng, hỏi tôi, Ma Hoa, sao em lại nói thế? Người lớn tuổi em nên tôn trọng một chút. Tôi cảm thấy bối rối, bởi vì tôi không làm gì sai cả. Anh ấy bắt đầu xin lỗi cô tôi. Cô Trượng, xin đừng tranh cãi với Ma Hoa nữa. Cô ấy chỉ là bốc đồng. Tôi lập tức ngắt lời anh ta. Anh có tư cách gì mà nói thay tôi? Tôi vẫn chưa nói gì cả. Họ không tôn trọng cha mẹ tôi, tại sao tôi phải tôn trọng họ? Hứa Khải trông rất ngạc nhiên. Tại sao em lại trở nên vô lý như vậy? Hắn thậm chí còn bắt đầu gọi cả tên họ của tôi rồi. Bố tôi cũng không hiểu, nói với Hứa Khải, Tiểu Khải, sao cháu có thể nói thế với con gái chú? Sắc mặt của cha tôi cũng trở nên rất khó coi. Con gái tôi, không đến lượt cậu trách móc. Sắc mặt Hứa Khải trở nên rất xấu hổ. Ánh mắt hắn do dự, thỉnh thoảng trôi dạt về phía Huyên Huyên, như thể đang tìm kiếm sự chấp thuận của cô ta. Tôi hiểu ngay lập tức, họ đã nhìn trúng đối phương rồi. Bữa tiệc tân gia này, nhà chúng tôi ăn đặc biệt không ngon. Bố tôi cảm thấy người thân và bạn bè của mình bị gia đình cô cướp đi, không chỉ không giữ được mặt mũi, trong lòng cũng tràn đầy phẫn nộ. Mà tôi
lại là cảm thấy một loại linh cảm sắp thất tình. Ngày hôm sau, tôi nhìn thấy Hứa Khải ở cổng khu phố. Ngay khi tôi chuẩn bị đi qua, tôi nhận thấy ánh mắt của anh ấy hướng về một điểm khác, mà người đi về phía hắn chính là Huyên Huyên. Sau khi họ gặp nhau, cư xử thân mật cùng nhau đi ra khỏi khu phố. Lúc đó trong lòng tôi có rất nhiều thứ. Không biết là tức giận hơn một chút, hay là buồn hơn. Thật ra từ lần trước nhìn thấy Hứa Khải, mắt sáng rực nhìn Huyên Huyên, tôi đã có linh cảm không rõ. Cảm giác như mối quan hệ của chúng tôi có thể đi đến hồi kết. Vì vậy, khi thời điểm này thực sự đến, sự tức giận của tôi dường như đã vượt qua nỗi buồn. Nhưng tại sao anh ta lại chọn Huyên Huyên? Tôi lập tức lấy điện thoại ra, gửi cho Hứa Khải 2 chữ ngắn gọn chia tay. Sau đó tôi dứt khoát xóa và block anh ta. Khi tôi về nhà, tôi nói với bố tôi không cần chuẩn bị chuyện đính hôn nữa. Không lâu, Hứa Khải gọi điện thoại yêu cầu tôi trả lại tiền cho anh ta, bao gồm cả quà tặng và chuyển tiền anh ấy đã tặng tôi trước đây, nói rằng tất cả những thứ này cộng lại khoảng 20.000 tệ. Mắt tôi mở to vì sốc. Không thể tin được. Anh ta gửi cho tôi một danh sách. Tốt thôi, điều này cũng khiến tôi nhận ra người của anh ta sớm hơn. Ngày hôm sau tôi thông báo cho anh ta để lấy tiền. Tôi cứ tưởng chỉ có Hứa Khải sẽ đến. Dù sao chuyện này cũng rất xấu hổ. Không ngờ Hứa Khải và Huyên Huyên lại đến gặp tôi. Họ vừa vào cửa, cha tôi không tin được mà đổ lỗi cho Huyên Huyên. Cháu lớn lên cùng với chị họ của cháu, làm sao có thể làm chuyện này? Cháu không thể xấu hổ sao? Nếu có tiền, tại sao không đi tìm một người phù hợp? Muốn cướp bạn trai của chị họ cháu. Huyên Huyên khinh thường lắc túi envy trong tay. Chỉ vì bây giờ cháu có tiền, tại sao phải tìm người giàu? Cháu muốn tìm một người đàn ông đẹp trai và ngoan ngoãn. Thật trùng hợp anh Hứa Khải là một người như vậy, hoàn toàn phù hợp với mong đợi của cháu. Bố tôi không nghe được nữa, cảm thấy lạc lõng nói, vậy chúc hai người hạnh phúc. Xin hãy rời khỏi nhà chúng tôi. Tôi trực tiếp đưa cho họ 20.000, cũng không tức giận mà lại cười. Cũng may là tôi không đợi đến khi kết hôn mới phát hiện ra bộ mặt thật của anh ta. Đây là may mắn của tôi. Hy vọng sau này anh sẽ không cầu xin trước mặt tôi, bởi vì ngay cả khi anh quỳ xuống và cầu xin lòng tôi cũng sẽ không giúp các người. Hai người giống như nghe thấy trò đùa vui nhất thế giới. Cười khẩy. Hứa Khải thậm chí còn nói, Ma Hoa, em có phải bị kích thích vì chia tay không? Chúng tôi sẽ cầu xin em, đừng mơ nữa. Huyên Huyên cũng cười đến mức nước mắt trào ra. Chị họ tốt của tôi, chị có điên không? Hãy để họ cười đi, bây giờ cười càng vui. Tương lai khóc sẽ xấu hổ biết bao. Cứ như vậy, em họ Huyên Huyên đã cướp đi bạn trai cũ của tôi, Hứa Khải. Cô và chú không những không khuyên can, ngược lại vô cùng vui mừng. Họ đang ở khách sạn 5 sao vì Huyên Huyên tổ chức một đám cưới lớn, chi phí lên tới 2 triệu, tặng cho Hứa Khải một chiếc xe sang trọng. Động thái này đã gây xôn xao trong cộng đồng. Hàng xóm suy đoán nhà cô tôi làm giàu chỉ sau một đêm như thế nào, và tôi chọn vắng mặt trong đám cưới của em họ Huyên Huyên. Bố tôi cũng không muốn gặp cô tôi. Ngày hôm sau tôi tình cờ gặp gia đình cô tôi ở khu phố, khuôn mặt họ tràn đầy nụ cười đắc ý. Tôi cố tình phá vỡ sự im lặng bằng giọng điệu nhẹ nhàng. Cô ơi, gần đây mọi người có vẻ rất tốt. Cô tôi liếc mắt nhìn tôi, khinh thường nói, tất nhiên rồi, bây giờ chúng ta là những người giàu có. Nhưng chỉ có tôi biết họ không còn xa nữa. Rất rõ ràng, để có được khối tài sản khổng lồ từ ấm trà vàng, chỉ dựa vào dì và chú là không đủ. Huyên Huyên và Hứa Khải cũng có dấu vết xanh tím bầm. Cô và chú mặc đồ kín đáo, không dám để lộ ra. Tôi cười và chỉ vào họ. Các người cho rằng những tài sản này sẽ tồn tại lâu dài sao? Hãy nhìn lại chính mình, đã không dám để lộ ra nữa. Mặt cô tôi thay đổi, nhưng ngay lập tức cố gắng bình tĩnh lại. Cháu đang nói gì vậy? Chúng tôi chỉ sợ bị dám nắng thôi. Rồi họ bỏ đi. Tôi đứng tại chỗ, trong lòng đoán chắc chắn họ sẽ không bỏ cuộc. Chắc chắn rồi, dự đoán của tôi nhanh chóng được xác minh. Họ mua cửa hàng mà bố tôi thuê, yêu cầu bố tôi đóng cửa ngay lập tức. Đối mặt với sự kiêu ngạo của họ, tôi cảnh báo cô, nếu các người còn làm thế với nhà tôi sẽ làm các người hối hận. Một khi các người gặp chuyện, tài sản đó sớm muộn gì cũng sẽ rơi vào tay tôi và bố tôi. Cô tức giận dậm chân, tức giận mắng tôi. Cái con nha đầu vậy mà dám thách thứ ta. Gia đình chúng tôi nhiều người như vậy, làm sao có thể đến lượt các ngươi thừa kế. Chú tôi cũng rất bất bình. Tôi có con gái, con rể, tài sản thế nào cũng không đến lượt các ngươi. Hứa Khải đứng bên cạnh nhìn tôi, một tia do dự trong mắt. Huyên Huyên trực tiếp bác bỏ tôi, chị đang mơ mộng phải không? Bố tôi cũng bị sốc bởi lời nói của tôi. Tôi cười lạnh, chỉ vào cô và cô Trượng. Nhìn họ xem, bây giờ thời tiết nóng, tại sao vẫn mặc nghiêm ngặt như vậy? Không phải là sợ có ai nhìn thấy vết thương trên người họ sao?
Tôi đã vạch trần cô tôi, cái giá phải trả cho sự giàu có. Sắc mặt cô tôi trở nên rất khó coi. Sao cháu biết? Tôi cười lạnh nói, từ khi bà nhặt được cái ấm vàng kia, tôi biết sẽ có kết quả như vậy mà. Nhìn thấy các người mặc ngày càng nghiêm ngặt, tôi biết các người không còn xa nữa. Số phận đã định sẵn tất cả những điều này từ lâu rồi. Cô hoảng loạn nói. Nói năng Tinh Tinh chỉ là da tôi mềm quá, bị muối đốt, dùng thêm mấy gói thuốc nữa, sẽ ổn thôi. Tôi lặng lẽ nhìn bà ấy, không nói nữa. Cô tôi đã hiến dâng bản thân để có được sự giàu có, nhưng ngây thơ nghĩ rằng vết thương sẽ tốt hơn. Đáng tiếc bà ta quá sai lầm. Trong sách cổ ghi lại, giống như những vết thương do sự hy sinh cho ấm trà vàng, không thể khôi phục được. Nó sẽ dần dần xấu đi. Nỗi đau mà họ đang phải chịu đựng, cái giá của sự tham lam của họ. Trong im lặng, cô tôi vốn còn giả vờ bình tĩnh, nhưng trên mặt dần dần lộ ra vẻ mặt sợ hãi. Bố tôi thấy tình hình không đúng, kéo góc áo của tôi. Cuối cùng tôi đã làm điều đó vì lợi ích của cha tôi. Tôi thở dài và nói với cô tôi, có một cách có lẽ nó sẽ cứu mạng cô. Nhưng cô tôi vẫn không chịu cúi đầu trước tôi. Bà ấy kéo cô trượng tôi giận dữ bỏ đi. Trước khi đi còn hung hăng nói với tôi, Ma Hoa, cháu nói mấy lời này muốn dọa ai chứ? Tôi muốn các người dọn đi ngay lập tức. Huyên Huyên đang rời đi, nhưng bị Hứa Khải giữ lại. Hứa Khải háo hức hỏi tôi, Ma Hoa, em nói cách nào? Làm gì để cứu chúng tôi? Khuôn mặt của Huyên Huyên đột nhiên trở nên rất khó coi. Tôi giang tay ra, lạnh lùng trả lời tôi không nói cho anh biết. Hứa Khải giận dữ mắng tôi, Ma Hoa, cái loại con gái, sao cô có thể? Hắn đã đến tuyệt vọng rồi, nhưng vẫn còn chửi bới tôi. Thật không thể cứu chữa. Tôi không để ý đến họ nữa, mà là cùng bố sắp xếp đóng gói đồ đạc chuẩn bị đóng cửa hàng. Tôi cũng quyết tâm, cuối cùng bất kể cô tôi cầu xin như thế nào, tôi sẽ không nói cho bà ta biết cách tự cứu mình. Thời gian trôi qua từng ngày, tần suất gia đình cô đi chơi ngày càng thấp. Tôi hiếm khi gặp lại họ trong khu phố. Thỉnh thoảng gặp, họ cũng như người nước ngoài, bọc mình thật chặt, chỉ lộ ra đôi mắt. Không lâu sau, Hứa Khải đối số khác gọi điện thoại. Trong lời nói muốn tôi cứu hắn, tôi cười đáp lại, chẳng phải Huyên Huyên rất giàu sao? Hãy để cô ta nghĩ cách. Hứa Khải tức giận phản bác, tình trạng của Huyên Huyên còn tệ hơn cả tôi. Ma Hoa, anh sai rồi, làm ơn cứu anh. Khi anh khỏe lại, anh nhất định sẽ cưới em. Tôi cảm thấy buồn cười và tức giận. Tôi đâu có muốn cưới một tên khốn như anh. Tốt nhất anh nên tỉnh táo trước đi. Tôi không để ý đến lời cầu xin của anh ta nữa, trực tiếp cúp điện thoại đưa vào danh sách đen. Ngay sau đó, cư dân của khu phố bắt đầu bàn tán về nhà cô, bởi vì mỗi lần đi qua cửa nhà họ, có thể ngửi thấy mùi thịt thối ngày càng nồng. Mùi. Tôi đoán họ có thể bị bệnh nặng, không thể di chuyển. 1 tháng sau, bố tôi nhận được một cuộc gọi. Là cô gọi. Ông ấy mở loa ngoài, bên kia điện thoại đến, giọng nói yếu ớt và run rẩy. Hai người có thể đến thăm tôi không? Tôi không chịu được nữa. Anh có thể đến gặp em lần cuối không? Bố tôi mặt khó xử, do dự nhìn về phía tôi kiên quyết lắc đầu, báo hiệu ông ấy từ chối. Nếu như sau khi gặp mặt cô làm gì đó muốn hại chúng ta thì sao? Cha tôi đã từ chối yêu cầu của cô tôi. Cô bên kia điện thoại mất kiểm soát cảm xúc. Làm sao anh có thể tàn nhẫn như vậy? Tôi như vậy rồi, anh cũng không muốn đến gặp tôi. Người tôi ghen tị nhất trong đời là anh. Tôi lấy một thằng khốn. Mỗi lần đến nhà anh ăn cơm tôi đều cảm thấy đau đớn. Khi nghe các người muốn chuyển ra khỏi khu ổ chuột đó, tôi điên quá. Tôi cứ tưởng cuối cùng mình đã chuyển sinh rồi, tin thấy ấm trà vàng có thể vượt qua các người rồi. Không ngờ lại kết thúc như vậy. Tại sao thế giới này lại bất công với tôi như vậy? Anh mau tới đây, đi với tôi nào. Đi cùng nhau tiếng hét của cô làm bố tôi sợ đến nỗi điện thoại rơi xuống đất. Bên kia điện thoại cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Bố tôi kinh hoàng nhìn tôi cũng rất sốc. Thì ra cô tôi ghen với nhà chúng tôi, ghen tị và hận thù đã lâu dài. Thảo nào sau khi giàu có lại nhắm vào nhà tôi. Bố tôi nhìn tôi với vẻ mặt lo lắng và nói, Hoa Hoa, bố muốn gọi cảnh sát, cô của con có thể thực sự cần giúp đỡ. Tôi lắc đầu, nếu là người khác, con sẽ không ngăn cản bố. Nhưng nhà cô thì quên đi. Tôi sống lại một lần cũng không trả thù bà ấy. Kết quả ngược lại vẫn bị nhà bà ta bắt nạt. Tôi đã chịu đựng đủ rồi. Bây giờ tôi chọn không can thiệp, tôn trọng số phận của cô. Đây là hình phạt mà bà ấy đáng phải nhận. Cô đã từng phóng hỏa hai cha con ta. Tất cả những chuyện dẫn đến cái chết của chúng tôi đã được nói ra. Cha tôi nhìn tôi kinh ngạc, nhưng đồng thời cũng hiểu quyết định của tôi. Ngay sau đó, trong tiểu khu truyền đến tin buồn của gia đình 4 người của cô. Họ chết vì một lý do nào đó. Tập thể dục phát ra mùi hôi khó chịu.
Sau khi cảnh sát vào điều tra, phát hiện hiện trường thật kinh khủng. Nguyên nhân cái chết của gia đình cô tôi là bí ẩn. Tài sản sau khi cô tôi mất được cha tôi thừa kế, nhưng bố tôi quyết định quyên góp tất cả. Loại tài sản bất chính này tốt hơn là không nhận. Sau khi cơn bão lắng xuống, bố tôi tò mò hỏi tôi: Hoa Hoa, con thật sự biết cách cứu họ sao? Tôi nhẹ nhàng lắc đầu nói con không nắm chắc. Nhưng nếu họ có thể dừng lại kịp thời, phá hủy cái ấm trà vàng bị nguyền rủa đó, có lẽ còn có thể có một cơ hội. Đáng tiếc, họ bị mù quáng bởi lòng tham, cuối cùng tự chịu hậu quả. Bố tôi nhìn tôi, rồi im lặng. Đối với ấm trà vàng đó, cuối cùng tôi đã chọn giữ nó lại. Tôi đặt nó vào một góc khuất, như một lời cảnh báo, nhắc nhở bản thân rằng tham lam là gốc rễ của mọi điều ác. Chỉ cần tỉnh táo và lý trí để tránh lặp lại sai lầm tương tự. Nhưng tôi cũng biết, miễn là nó không được sử dụng cho mục đích xấu xa, nó sẽ không đem lại sự xấu xa.